Thời gian sau khi chúng ta xử lý các vấn đề trên làn da rất là quan trọng. Thì đây là thời gian vàng để chúng ta có thể phục hồi lại, chia sẻ những kinh nghiệm thực tiễn của mình qua rất là nhiều ca và cũng đã khá là thành công. Hi, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại cùng với channel của Phương. Hôm nay thì Phương sẽ làm một video clip để chia sẻ cùng các bạn trong nghề cũng như là những bạn đang có nhu cầu tìm hiểu và đốt plasma. Tình trạng như là nốt ruồi hay là nám, mụn thịt và tất nhiên là đây không phải là công nghệ mới, nhưng thì mình thấy cũng khắc phục được khá nhiều nhược điểm trên làn da và nó rất là dễ thực hiện cũng như là dễ lành thương. Cách chăm sóc da sau khi đốt và cũng như là kỹ thuật đốt phải đúng. Nhiều bạn cho rằng là công nghệ này không hiệu quả và dẫn đến tình trạng tăng sắc tố, giảm sắc tố. Tuy nhiên thì nếu như các bạn ứng dụng đúng lúc trên những làn da nào thì nên ứng dụng thì cũng rất là hiệu quả. Tất nhiên sẽ có những trường hợp không hiệu quả thì lát nữa mình sẽ chia sẻ cùng các bạn để làm như thế nào hiệu quả nhất và vẫn an toàn nhất. Đối với phương pháp plasma này thì các bạn chỉ nên ứng dụng ở trên vùng da, ở trên lớp biểu bì và hơn nữa thì diện tích rất là nhỏ thì nó sẽ hiệu quả hơn. Và nếu bắn sâu và nếu chúng ta không biết cách phục hồi thì rất dễ dẫn đến tình trạng đó là tăng sắc tố. Nám chân sâu thì chúng ta không nên ứng dụng về phương pháp này. Đối với trường hợp nám nông thì chúng ta nên ứng dụng với những vùng da nhỏ. Cơ chế của việc dùng tia plasma để lấy đi những vấn đề về da này đó chính là tạo tổn thương giả. Thì cũng như là các phương pháp khác như là laser hay là peel thì plasma này cũng tương tự như vậy, đó là gây tổn thương giả cho làn da và sau đó thì để cho cơ chế tự nhiên của làn da sẽ để làm tăng sinh collagen, hỗ trợ phục hồi cho làn da. Thì các bạn cứ hình dung rằng khi chúng ta bị một tổn thương trên làn da, ví dụ như là chúng ta bị ngã chẳng hạn, thì lúc đầu thì sẽ tạo một tổn thương trên làn da và sau đó thì tổn thương này sẽ đóng mày và sau vài ngày thì lớp mày đó sẽ khô và bong ra và để lại một lớp da hồng hồng. Thì lớp da này là lớp da đang rất là non yếu và nếu như chúng ta phục hồi tốt làn da này thì làn da này sẽ trở lại bình thường như làn da tự nhiên. Còn tuy nhiên nếu như chúng ta không phục hồi tốt, ánh nắng mặt trời chiếu vào thì sẽ thúc đẩy cơ chế tăng sinh melanin trong cơ thể, bảo vệ cho làn da hồng này và sẽ tạo nên những đốm nâu, đó là đốm tăng sắc tố tại vùng da bị tổn thương. Thì bây giờ cơ chế đốt plasma cũng tương tự như vậy. Thời gian sau khi chúng ta xử lý các vấn đề trên làn da rất là quan trọng. Sau khi đốt thì đây là thời gian vàng để chúng ta có thể phục hồi lại cho làn da. Làn da có hoàn hảo như lúc đầu hay không thì ngoài phụ thuộc vào kỹ thuật của chuyên viên bắn thì còn phụ thuộc rất lớn vào chính chúng ta, đó là cách chăm sóc da đúng. Cần phải vệ sinh da thật là sạch sẽ, khô ráo này, phải vô khuẩn này, nhất là trong thời gian khoảng 2 ngày đầu. Đây là thời gian rất là dễ bị viêm nhiễm, rất là dễ bị nhiễm khuẩn, cho nên chúng ta sẽ cố gắng hạn chế tối đa, hoàn toàn không tiếp xúc với nước. Việc này sẽ ngăn ngừa sự nhiễm khuẩn từ bên ngoài. Mùa nắng nóng thì chúng ta có thể dùng bông để chậm bớt những mồ hôi ra trên cơ thể và sau đó thì hãy giữ cho vết thương thật là khô ráo và sạch sẽ, vô khuẩn thì vết thương sẽ càng nhanh lành và vết thương càng nhanh lành thì sau bong sẽ càng đẹp. Thời gian vừa bắn xong thì đầu tiên thì những nốt bắn này nó sẽ hơi đỏ, sẽ dần dần se lại và hình thành những nốt lớp vảy ở trên làn da. Thì những lớp vảy này chúng ta hãy cố gắng giữ thật là tốt để không bị bong non. Nếu như bong non thì rất là dễ để lại sẹo và do đó cho nên ngoài việc tránh nước thì các bạn hãy cố gắng không làm va chạm để lớp vảy này bong non. Không dùng tay bóc cạnh, dùng thuốc sát khuẩn để chấm lên những tổn thương này để vết thương sẽ được khô ráo, sạch sẽ và vô khuẩn. Cảm thấy quá bí bách khi dùng sản phẩm này lên làn da thì các bạn có thể dùng nước muối sinh lý loại mua ở quầy thuốc có nồng độ pha sẵn ấy, thì chúng ta sẽ dùng loại nước muối này để vỗ sạch lên làn da để tránh dung dịch povidin sẽ làm cho làn da của mình bí bách, khó chịu, rất là ngứa ngáy, khó chịu. Thì các bạn có thể dùng nước muối để chúng ta vỗ nhẹ nhàng và sau đó thì dùng bông sạch chậm khô. Khoảng sau 3 đến 4 ngày tùy nốt bắn nó nông hay là sâu, các lớp mày này nó sẽ bong đi và sau khi bong đi thì nó sẽ để lại một lớp da hồng và lớp da này nếu như chúng ta chăm sóc tốt thì lớp da non này nó sẽ trở lại như ban đầu. Và nếu như chúng ta không chăm sóc tốt thì các nốt bắn này nó sẽ dễ bị tăng sắc tố. Và do đó cho nên sau thời gian này thì chúng ta cần phải ăn kiêng cho mình. Bởi vì như mình đã nói từ lúc đầu thì đối với
tia plasma thì chúng ta sẽ tia ở lớp nông, do đó cho nên khả năng phục hồi da cũng sẽ rất là tốt và không lo sợ là sẽ để lại những sẹo lõm hay là sẹo thâm. Tuy nhiên nếu như những trường hợp mà các bạn dùng để đốt mụn thịt thì có thể là đốt sẽ sâu hơn. Do đó sau khi đốt về thì cần kiêng thịt gà, rau muống hoặc là nếp, đồ hải sản để làn da không bị kích ứng và sẽ gây sẹo. Khoảng thời gian sau khi những lớp mày này bong đi là khoảng thời gian vàng để chúng ta có thể phục hồi lại làn da, và làn da lúc này rất là non yếu. Cần phải bảo vệ và phục hồi cho làn da. Bảo vệ bằng cách nào? Đó là chúng ta sẽ chống nắng từ bên ngoài. Phục hồi cho làn da bằng cách bổ sung thêm từ bên trong bằng những viên uống như là vitamin C để làm sáng da, hoặc là chúng ta cần uống nhiều nước hơn, bổ sung thêm glutathione, quercetin, dùng những sản phẩm có chứa những thành phần có thể phục hồi cho làn da, và những thành phần như là hyaluronic và B5 sẽ rất là hữu hiệu cho khoảng thời gian này. Sau khi lớp mày này bong đi thì chúng ta cần phải chống nắng cho làn da thật là kỹ càng. Trước khi ra ngoài thì chúng ta cần phải bôi kem chống nắng, và cách 4 tiếng thì chúng ta nên vỗ lại một lần. Và đối với cách bôi kem chống nắng thì chúng ta không phải chỉ đơn thuần là thoa một lớp kem lên là đủ, mà chúng ta hãy phải bôi đủ lượng. Đó là lượng 1 đồng xu cho trên một khuôn mặt thì chúng ta sẽ cần phải bôi đủ lượng thì mới có thể đủ khả năng để chống nắng. Và đối với những loại kem đó là dòng kem vật lý thì có thể là bôi ngay trước khi ra ngoài, nhưng đối với những dòng kem hóa học thì chúng cần hấp thụ và phải bôi trước khoảng thời gian 30 phút trước khi ra ngoài. Và cách 4 tiếng thì chúng ta nên vỗ lại một lần. Tuy nhiên thì ra nhiều mồ hôi thì chúng ta có thể dùng bông sạch chậm khô đi, và sau đó thì chúng ta sẽ cần phải vỗ lại kem chống nắng. Kể cả sau 2 tiếng chúng ta cũng cần phải vỗ lại rồi. Và trong khoảng thời gian này thì kể cả khi chúng ta ở trong nhà thì cũng nên bôi kem chống nắng, bởi vì ngoài tiếp xúc với tia cực tím trực tiếp thì việc mà chúng ta tiếp xúc với ánh sáng xanh của điện thoại hoặc là những ánh sáng từ bóng đèn thì cũng có thể làm cho làn da của chúng ta bị tăng sắc tố, và do đó cho nên chúng ta cần phải bảo vệ cho làn da thật là toàn diện. Vận dụng thời gian vàng này để chúng ta có thể phục hồi lại cho làn da, bổ sung đầy đủ vitamin từ bên trong, từ bên ngoài thì chúng ta hãy bổ sung thêm hyaluronic và B5 để phục hồi. Và những sản phẩm mà có chứa những thành phần mà mình kể trên thì mình sẽ để link ở phần mô tả video, các bạn có thể tham khảo thêm. Và có bất kỳ một thắc mắc nào thì hãy để lại comment ở phía bên dưới video thì mình sẽ giải đáp. Và bây giờ thì cảm ơn và hẹn gặp lại.